Chào các bạn, mình nhận được cái iPhone 7 nó bị cái lỗi là treo táo. Thì sau khi mình đã restore ok, iTunes báo restore ok mà vẫn treo táo, treo đơ luôn. Thì cái lỗi này mình cũng đã gặp phải 3 con nè các bạn ha, 3 con iPhone 7. Thì số lượng iPhone 7 trở lên mình làm cũng thời điểm này mình làm cũng ít. Tại vì ở cái khu vực mình sống á, máy nó cũng không có được cao cấp lắm. Rồi thì mình gặp cái ban này, mình sẽ làm cái clip để chia sẻ các bạn. iPhone 7 bị treo táo, mặc dù restore ok thì vẫn treo táo. Thường iPhone 7 các bạn biết ha, nó treo táo là nó sẽ có 3 lý do. Một là do IC USB, hai á, là do nút home đúng không, thì USB chúng ta bấm dòng thường thì nó sẽ kèm theo là dòng nó hơi cao, và chúng ta hỏi khách hàng á, cắm sạc mà bị thì đa số là bị USB, hoặc là có những con nó bị nút home nó lỗi á, thì các bạn chỉ việc tháo home ra thì 15 phút nó sẽ vào thôi, hoặc là các bạn thay thế cái nút home khác thì nó sẽ vào, nhưng mà cái điều nút home không có sử dụng được, nó tự nó active nút home ảo lên. Còn trường hợp thứ ba thì sau khi chúng ta đã làm hết tất cả những cái bước đó mà nó vẫn không được, có nghĩa là máy khách hàng đang xài bình thường tự nhiên bị, thì là ở trường hợp này các bạn không. Rồi thì cái con máy này mình nhận được cũng phải 3-4 ngày rồi, mình cứ ngâm nó đó, tại vì mình chưa có dám làm gì, chưa có dám làm sâu vô, tại vì men nó cũng còn zin, chưa có sửa chữa gì hết. Mình test thử nút home thì cũng không được luôn, nhưng mà lâu lâu thì mình thấy nó vào, phải không? Thì mình thử nhiều cách, thì bây giờ mình sẽ thử thêm một cách nữa đó, mình sẽ lấy cái tay mình nhấn vào cái men để xem nó có lên hay không. Thì vô tình là mình nhấn vào cái men thì mình thấy được là nó chạy vô trong ok các bạn. Rồi thì nếu mà sau khi mà mình đã cố gắng mình làm được cho nó vào trong ok, thì tất nhiên mình sẽ test hết tất cả những tính năng để xem cái tính năng nào mà nó lỗi, thì có khả năng là do tính năng đó nó lỗi, nó gây ra cái tình trạng là iPhone 6 iPhone 7 nó lên 7 với Bayless nó cũng như nhau các bạn, không khác gì hết, nó lên táo và nó treo. Rồi thì mình sẽ vào để mình xem wifi ok vẫn có, để mình chỉnh độ sáng lên một chút ha. Rồi đèn màn hình chỉnh độ sáng bình thường, wifi vẫn chưa gặp được bình thường. Nút home nhấn bình thường luôn các bạn thấy không, vân tay vẫn nhận. Và test một cái nữa cho nó chắc. Rồi thì đây chính là những cái cách test để chúng ta loại trừ cái lỗi các bạn, tại vì ở một cái máy nhiều khi nó mới quá, chúng ta chưa có làm nhiều á, chúng ta nên test kỹ trước khi chúng ta làm. Vào kiểu chuông ok, kiểu chuông vẫn nghe bình thường các bạn. Thử camera trước, camera sau bình thường luôn. Rồi tiếp tục mình thử phần thu âm nữa. Thì rất là may các bạn thấy không, khi mà mình thử thu âm á, thì cái máy tiếp tục nó treo đơ luôn, nó không có chạy gì hết. Nó sẽ giúp cho chúng ta xác định được có thể là cái lỗi thu âm này nó sẽ do con audio code quản lý, thì có thể con audio code nó lỗi, nó gây ra cái tình trạng là iPhone 7 nó bị treo luôn. Thì qua mình có tham khảo với một vài người bạn á, thì họ cũng nói họ cũng gặp trường hợp này nhiều rồi, và cũng do con audio code bị cũng nhiều. Còn thấy không, ở một cái máy mà nó bị treo táo thì bây giờ chúng ta cố gắng chúng ta làm cho nó lên, để chúng ta test hết tất cả những cái tính năng luôn, để xem có tính năng nào nó lỗi. Thì thường là chúng ta sẽ xoay quanh đó chúng ta làm, thì cái tính năng đó lỗi nó sẽ gây ra cái tình trạng là chung ở một cái bệnh các bạn thấy không. Rồi như vậy cái máy này chúng ta sẽ xác định được là đâu đó bên phần audio code nó lỗi, nó gây ra tình trạng đó đúng không. Bây giờ mình sẽ tháo cái audio code ra xem như thế nào các bạn ha. Thì hiện nay bạn thấy trên thị trường họ có bán những cái đồ kẹp, những cái kẹp bo chuyên dụng á, nó phù hợp với từng cái kiểu men. Thì các bạn có thể mua những cái đó cũng hỗ trợ ngày rất là nhiều, còn không thì các bạn cứ lấy cái đồ kẹp bo bình thường ngày xưa làm là được. Rồi mình khó lấy con audio code ra. Thì sau khi lấy con audio code ra, dọn chân sạch sẽ, thì vô tình con thấy nha, mình sẽ thấy nó đứt rất là nhiều chân, và những chân bỏ, và có một chân nó bị đứt sát luôn. Thì mình sẽ thử tháo audio code ra, mình xem nó có lên hay không. Thì iPhone 7 này khi mà mất con audio code nó cũng vẫn treo táo các bạn ạ. Rồi bây giờ mình sẽ mở hàng Z up lên để mình xác định xem cái đường đứt đó là cái đường gì, và nó đi đến đâu, để mình, nếu mà nó đi thẳng qua con CPU thì thua các bạn ha. Còn nếu mà nó đi thẳng qua, nó đi qua con tụ, nó đi qua con điện trở, hoặc nó đi qua điểm test point gì đó, thì chúng ta chỉ việc câu ra là xong.
Rồi ZDub là chính là cái phần mềm hỗ trợ sửa chữa iPhone iPad rất là tốt ha. Các bạn đã sửa đến iPhone 7 rồi mà các bạn không biết cái phần mềm này là đó là một thua thiệt đó. Nhấn vào NC nó sẽ là chân trống, và mình nhấn đại vào một điểm mát nào đó nó sẽ là những chân mát, chân đỏ là chân mát, chân GND á, còn chân xanh xanh là chân trống, hay còn tắt là chân NC á, nó connect không ha. Rồi thì một cái chân nó bị đứt là ngay chân này, mình sẽ nhấn vào, thấy không, nó sẽ đi qua cái điểm đó, thì cái điểm đó chính là con điện trở. Rồi bây giờ mình sẽ câu demo cho các bạn xem bằng cái phần mềm vẽ hình ha. Nó bình thường nó sẽ có một cái đường nó nối qua cái từ cái điểm đó cho con điện trở, đúng không? Thì vì một lý do gì đó mà nó bị đứt, có thể là những máy va chạm hay gì đó, còn những máy đang xài bình thường mà đứt thì có người bạn thì họ cho mình biết là do con audio có nó nằm ngay cái chân sim á, ngay cái ổ sim á, nên các bạn tháo sim ra tháo sim vào nhiều lần quá nó gây chấn động thì nó gây đứt hoặc là hở chân ngay con này các bạn ha. Rồi thì đây có thể là một cái ban đặc trưng của iPhone 7 nè. Nếu các bạn làm nhiều, gặp những cái trường hợp này, các bạn làm nhiều giống như iPhone 6 Plus á, thì nó sẽ là ban, thì các bạn có thể add Zalo á, và các bạn có thể chia sẻ với mình thì mình sẽ note lên cái trang solution ha. Đây chính là cái ban của iPhone 7 hoặc 7 Plus gì đó, nó bị cái lỗi là lỗi audio code và nó sẽ lên táo treo đơ không có vào được, đúng không? Đây chính là cái hình ảnh mà sau khi chúng ta câu dây, cạo nhẹ ra và câu qua con điện trở, đóng audio code vào và bật nguồn lên thì các bạn sẽ thấy nó sẽ lên bình thường. Chúng ta sẽ test lại tính năng một lần nữa, test lại thu âm một lần nữa. Rồi nếu ok thì ráp máy lại và giao khách thôi. Như vậy thì mình sẽ tạm dừng cái video đó đây các bạn. Cảm ơn các bạn theo dõi cái video này, chào các bạn, chúc các bạn thành công.